Tưởng tượng một chút nha. 11 giờ đêm, ánh sáng xanh từ màn hình máy tính hắt lên một gương mặt phải nói là cực kỳ bơ phờ. Giờ đó thì dân sale logistics chắc chắn là đang đuối lắm rồi. Chuẩn luôn anh. 4 cái tab trình duyệt mở cùng lúc để check giá từ 3-4 hãng tàu khác nhau. Tay thì gõ phím đến mòn cả vân tay để tính toán chi li từng đồng local charge. Nào là phí TSC, phí chỉ, phí chứng từ. Chỉ để cố nặn ra một cái báo giá cước biển gọi là hoàn hảo nhất gửi đi. Chính xác. Gửi đi xong. Và rồi, một sự im lặng đáng sợ đáp lại. Cảm giác bị khách hàng ghost hoàn toàn luôn á. Đau đớn nhất là sáng hôm sau. Dạ đúng. Sáng hôm sau sự thật phơi bày. Cái booking đó, một lô hàng chục tấn vượt đại dương, rơi vào tay đối thủ chỉ vì họ báo giá thấp hơn đúng $5. $5, một con số thực sự quá nhỏ để đánh đổi lấy ngần ấy công sức thức đêm thức hôm. Nhưng mà đó lại là hiện thực tàn khốc của nghề này. Nó tạo ra một cái vòng lặp vắt kiệt sức lực. Kiểu như những người làm sale, logistics buộc phải tự cắt máu, gọt bớt tiền hoa hồng của chính mình để giành giật từng lô hàng vậy. Xong rồi tối về lại trằn trọc mất ngủ. Điện thoại thì lúc nào cũng phải bật chuông to nhất vì nơm nớp lo hàng rớt tàu hay kẹt bãi. Cái nỗi ám ảnh đó nó bào mòn từ thể chất đến tinh thần luôn. Chắc chắn rồi. Ai làm nghề cũng thấu cái cảnh này. Được rồi, vậy thì hôm nay hãy cùng bóc tách vấn đề nhức nhối này nha. Chúng ta có một nhiệm vụ cực kỳ đặc biệt trong buổi phân tích sâu hôm nay. Mình sẽ cùng giải mã một tài liệu nguồn vô cùng độc đáo. Và sự kết nối ở đây chắc chắn sẽ làm nhiều người bị sốc. Anh nghĩ sao nếu bí kíp để thoát khỏi kiếp thợ báo giá cắt máu trong ngành forwarder, nó lại nằm trọn trong chiến lược kinh doanh xe điện tỷ đô của tỷ phú Phạm Nhật Vượng trên toàn cầu? Thật sự thì thoạt nghe ranh giới giữa việc bán một chiếc ô tô điện công nghệ cao và bán một lót cước tàu vài ngàn đô la có vẻ nó quá xa vời. Nghe không liên quan gì luôn ạ. Đúng, nhưng mà nếu mình nhìn sâu vào bản chất của tài liệu này, mọi thứ đều hội tụ về một chân lý rất sắc bén. Dù ở quy mô tỷ đô hay vài ngàn đô, thứ giao dịch thực sự diễn ra không phải là sản phẩm vật lý hay con số trên báo giá, mà là bán niềm tin, đúng không anh? Chính xác là bán niềm tin và giải pháp. Vấn đề là làm sao biến cái khái niệm vĩ mô kiểu to tát đó thành một tuyệt chiêu chốt đơn thực chiến trên bàn làm việc của một người làm cước tàu mỗi ngày. Điều thú vị ở đây là nhắc đến niềm tin và giải pháp, tài liệu nguồn mở đầu bằng một góc nhìn cực kỳ hay về định vị mức giá. Chị nhớ chi tiết VinFast định vị thế nào không? Có chứ. Lúc ra mắt họ không hề định vị là dòng xe giá rẻ để giành thị phần bằng mọi giá. Họ định vị là xe có chất lượng tốt và một mức giá hợp lý. Đúng rồi, tài liệu chỉ ra rằng nhờ cái việc không chảy đua xuống đáy giá đó mà người đứng đầu Vingroup tối về vẫn ngủ ngon trọn vẹn 8 tiếng. Wow, ngủ ngon 8 tiếng trong khi quản lý tập đoàn tỷ đô. Áp dụng vào logistics thì sao anh? Thì tài liệu khuyên những người làm nghề đừng có tự dìm bản thân thành một cái máy báo giá vô tri. Khách đến vì giá rẻ nhất thì kiểu gì cũng sẽ rời đi vì một đối thủ khác báo giá rẻ hơn. Chuẩn luôn. Cái chìa khóa đây là sự an tâm. Bán cứ hợp lý nhưng phải kèm theo một hệ sinh thái dịch vụ. Kiểu như phải theo dõi lịch trình sát sao, dự báo rủi ro và xử lý trouble thật mượt. Phải cho khách hàng thấy là mình sống chết với lô hàng đó. Y như cách người sáng lập dự án xe điện đã bơm tiền túi cá nhân vào để giữ cam kết vậy đó. Làm chuẩn chỉ thì dân cước biển mới kê cao gối ngủ 8 tiếng được, thay vì 3 giờ sáng giật mình vì email báo rớt bãi. Nhưng mà khoan đã anh. Sao vậy? Nghe thì bùi tai lắm, nhưng thực tế phũ phàng hơn nhiều. Làm sao mà giữ vững được cái định vị lịch vụ tốt, giá hợp lý khi khách hàng cứ liên tục ép giá từng đồng? Áp lực ghê lắm. Dạ, cứ hở ra là khách bảo, bên kia đang báo rẻ hơn 10 đô nha, em không giảm thì chị đi bên khác. Lúc KPI đang treo lơ lửng trên đầu thì giữ lập trường nghe nó viển vông quá. Đó là một sự phản kháng hoàn toàn dễ hiểu từ anh em sale. Nhưng mà mình hãy thử mổ xẻ cơ chế vận hành của ngành vận tải biển một chút. Tại sao lại có giá rẻ giật mình? Tại sao ta? Trong vận tải biển á, khi một con tàu bị overbook, tức là nhận quá số lượng container cho phép, chị nghĩ hãng tàu sẽ ưu tiên cắt bỏ những lô hàng nào đầu tiên? Đừng nói với em là... Chính là những lô hàng có mức giá cước thấp nhất. Đây gọi là rủi ro chi phí chìm. À, tức là khách ham rẻ hơn 10 đô tiền cước, nhưng đổi lại là cầm chắc tấm vé đầu tiên bị rớt tàu nếu có biến. Xác đáng. Giá trị của một forwarder giỏi không nằm ở chỗ họ bớt đi được 10 đô la cho khách. Giá trị nằm ở việc họ giúp khách hàng tránh được một thảm họa đứt gãy chuỗi cung ứng. Trời ơi, rớt lại càng truyền tải trễ mất một tuần là chết dở. Chứ sao? Nhà máy đối tác thiếu nguyên liệu phải dừng dây chuyền, hợp đồng giao trễ bị phạt hàng chục ngàn đô la, uy tín thì vỡ vụn. Lúc đó cái 10 đô la tiết kiệm được nó thành mồi lửa cho khủng hoảng. Nhiệm vụ của dân sale là phải lật ngừa có rủi ro chi phí chìm để ra bàn để khách hàng thấy, đúng không? Đúng vậy, phải cho họ thấy cái sự đánh đổi khủng khiếp đó.
10 đô la để đổi lấy rủi ro hàng ngàn đô la. Đặt lên bàn cân thì quá rõ ràng. Một bên là giấc ngủ 8 tiếng sâu và tĩnh lặng vì biết mình đang kiểm soát chất lượng. Bên kia là giấc ngủ chập chờn, lo hàng rớt. Khác biệt là ở tư duy ngay từ đầu. Nhưng mà, ngay cả khi đã có tư duy định vị tốt, một nỗi sợ vô hình khác lại ập tới. Chị biết là gì không? Là nỗi sợ khi phải đối mặt với những con cá mập, những gã khổng lồ trong ngành chứ gì. Đúng. Dựa theo tài liệu, khi VinFast tiến ra toàn cầu, họ phải đối mặt với làn sóng xe điện khổng lồ từ Trung Quốc. Giá cực rẻ, độ phủ siêu rộng, nhưng chiến lược của họ là không hề run sợ. Họ đối phó bằng cách nào? Nếu rào cản thuế quan cao quá, họ linh hoạt xây luôn nhà máy ở nước sở tại để lách qua rào cản đó luôn. Rất hay. Vậy trong ngành logistics thì sao? Cơ chế sinh tồn ở đây nằm ở việc mình phải định nghĩa lại cái khái niệm hàng rào thuế quan trong logistics. Hàng rào thuế quan trong logistics là sao anh? Chị thấy đó, những gã khổng lồ toàn cầu họ cực kỳ mạnh ở các vùng biển đỏ. Tức là những tuyến đường phổ thông, quy trình chuẩn hóa cao, giá minh bạch. Hệ thống của họ sinh ra để làm hàng trơn tru. Vậy nếu hàng không trơn tru thì sao? Đó chính là vấn đề. Chuỗi cung ứng thì muôn hình vạn trạng. Hàng rào thuế quan ở đây chính là những điểm nghẽn siêu nhỏ, nhưng độ phức tạp lại cực kỳ cao. Ý anh là những rắc rối mang tính đặc thù địa phương đúng không? Chuẩn luôn. Ví dụ nhé, một bộ chứng từ kiểm tra chuyên ngành thay đổi xoành xoạch, hay thủ tục hải quan ngóc ngách cho mặt hàng khó như hóa chất, hoặc các loại local charge chồng chéo ở một cảng địa phương nào đó. À, em hiểu rồi. Mấy gã khổng lồ vận hành theo kiểu SOP, tức là quy trình chuẩn. Đúng. Nên khi có sự cố nằm ngoài quy trình chuẩn, kiểu như chiều thứ Bảy khách cần xử lý gấp, hệ thống cồng kềnh của họ thường bị đóng băng vì phải chờ duyệt qua 5-7 tầng nấc. Và đó chính là khoảng khắc một chuyên gia logistics ngách tỏa sáng. Mình trở thành người gỡ rối tận răng. Chính xác. Thay vì đâm đầu vào tuyến đường ai cũng báo giá được, hãy địa phương hóa giải pháp, biến mình thành cỗ máy linh hoạt chuyên xử lý mấy ca đẻ khó mà các ông lớn lười chạm tay vào. Giải quyết được điểm nghẽn, tự khắc khách hàng sẽ dính lấy mình. Khách họ sẵn sàng trả cao hơn để mua cái sự linh hoạt đó nha. Rất đúng. Tuy nhiên, nói đến linh hoạt và sinh tồn, có một chi tiết trong tài liệu làm em tò mò kinh khủng. Sự trôi sụt thất thường. Ý chị là việc rớt booking nhé hả? Giá. Tài liệu chỉ ra một bước đi rất táo bạo. VinFast gần như phớt lờ hoàn toàn sự trồi sụt ngắn hạn của cổ phiếu trên sàn chứng khoán. Thay vì hoảng loạn vì giá cổ phiếu đỏ lửa, họ quay về tập trung toàn lực vào bên trong. Họ tập trung làm gì? Họ giảm 30% chi phí linh kiện BOM và phát triển nền tảng công nghệ cốt lõi. Một tư duy cực kỳ lạnh lùng nhưng quá cần thiết. Vô cùng cần thiết. Trong thế giới của dân làm cước tàu, việc rớt vài cái booking trong một tuần hay bị khách chê giá đắt rồi quay lưng, nó y chang cái cảm giác nhìn biểu đồ chứng khoán đỏ lửa vậy đó. Trầm cảm thật sự luôn anh. Sáng ra rớt 2 cái booking là coi như bầu trời sụp đổ. Bao nhiêu công sức chào giá thành công cốc. Nhưng mà tài liệu ví von rất hay nha. Nghề sale logistics nó không phải là đường chạy nước rút 100 mét. Nó là một giải sale marathon 100 cây số. Chạy ultramarathon. Đúng, việc sống còn là giữ nhịp thở và tích lũy nội lực. Nếu cứ dán mắt vào mất mát ngắn hạn thì tâm trí sụp đổ ngay. Nhưng khoan đã, giảm chi phí linh kiện BOM trong sản xuất ô tô thì nghe dễ hiểu. Chứ trong một cái nghề dịch vụ thuần túy như logistics, mình đâu có mua linh kiện vật lý. Vậy BOM ở đây là cái gì? Câu hỏi rất hay. Chi phí linh kiện cốt lõi nhất của người làm dịch vụ chính là thời gian và sức lực làm thủ công. Sức lực thủ công? Chứ sao? Chỉ nghĩ xem việc hàng ngày phải mở từng cái email của hãng tàu, đọc file PDF báo giá, copy từng con số cước biển, paste sang một file Excel, rồi lại hì hục gõ lại báo giá gửi cho khách. Trời ơi, ám ảnh. Đó, cái dây chuyền sản xuất thủ công đó, nó bào mòn năng lượng tàn khốc vốn. Để giảm chi phí này, tài liệu đề cập đến việc áp dụng các công cụ tự động hóa no code, không cần viết code. Ví dụ như Make.com hay ActivePCs đúng không anh? Chính xác. Chờ đợi anh. Tự động hóa nghe thì rất là hiện đại, xịn sò. Nhưng ngành logistics thực tế nó hỗn loạn lắm. Mỗi hãng tàu gửi báo giá một kiểu, file PDF thì cái dọc cái ngang lộn xộn. Làm sao một cái phần mềm tự động có thể hiểu được nếu không có con người căng mắt ra đọc? Chị đang đánh giá thấp công nghệ no code hiện nay rồi. Nó mạnh hơn mình tưởng tượng rất nhiều ấy. Thật hả anh? Nó hoạt động sao? Hình dung về này. Khi một email chứa file PDF báo giá từ hãng tàu gửi đến, hệ thống nó sẽ tự động bắt lấy cái email đó. Xong nó dùng AI để đọc và trích xuất đúng các thông tin cần thiết. Trích xuất được luôn? Được. Từ cảng đi, cảng đến, giá cước, cho đến phụ phí. Sau đó nó tự động cập nhật vào cái bảng dữ liệu trung tâm của mình. Wow! Chưa hết đâu, nó còn tự đối chiếu với danh sách khách hàng đang quan tâm tuyến đường đó, rồi tạo sẵn luôn một bản nháp báo giá hoàn chỉnh nằm ngoan ngoãn trong hộp thư đi. Đỉnh vậy!
nghĩa là nó biến một quy trình chạy bằng cơm thành một cỗ máy tự động hoàn toàn. Đúng vậy á. Kết quả là thay vì mỗi ngày mất 3 tiếng đồng hồ chỉ để copy-paste mờ cả mắt, người làm nghề có trọn vẹn 3 tiếng đó để tư duy chiến lược. Gọi điện vun đắp quan hệ với đối tác nè, giữ đầu óc minh mẫn để viết ga chốt mấy cái deal khổng lồ nữa. Đó chính là cách giảm 30% chi phí linh kiện trong ngành dịch vụ đó chị. Hay quá, làm việc thông minh hơn để giữ sức chạy siêu marathon. Và đây mới là phần thực sự hấp dẫn này. Phần gì vậy? Khi đã định vị giá trị tốt rồi nha, có năng lực xử lý ngách để không sợ cắm mập rồi, lại tối ưu hóa được thời gian bằng công nghệ nữa, thì bước tiếp theo là sự mở rộng sống còn. À, đúng rồi. Tài liệu cho thấy VinFast không hề giải quân bừa bãi khắp thế giới. Họ cắm cờ, dồn lực ưu tiên đánh thẳng vào các thị trường tỷ dân ở châu Á. Sự tương đồng ở đây là một lời cảnh tỉnh cực kỳ gay gắt về sự tập trung trong logistics. Đã đến lúc anh em làm nghề phải chấm dứt ngay cái tư duy giải lưới bắt cá con. Kiểu bạn đâu đánh đó hả? Nay thì làm tuyến bốc Mỹ, mai lại nhảy sang châu Âu. Ngày mốt thì hì hục check giá hàng đi Trung Đông, chỉ vì có một khách vãng lai hỏi vu vơ trên mạng. Đó là sự lãng phí tài nguyên khủng khiếp. Thay vì vậy phải dồn lực đánh bung nóc ở những thị trường ngách mà bản thân có lợi thế tuyệt đối. Ví dụ như chuyên trị tuyến nội Á thôi chẳng hạn. Đúng vậy, hoặc là tập trung vào một ngành hàng cực kỳ đặc thù như hàng lạnh hay hàng nông sản. Chỉ biết tại sao cơ chế này quan trọng không? Em nghĩ là do volume, sản lượng đúng không? Quá chuẩn. Trong vận tải biển, volume chính là tiếng nói. Khi mình gom được một khối lượng hàng đủ lớn ở một tuyến duy nhất, thì tiếng nói của mình với hãng tàu với thực sự có trọng lượng. Lúc đó thì đâu cần đi xin giá nữa anh. Mình ngồi chung mâm đàm phán để lấy mức giá sâu nhất luôn. Thà làm vua một cõi còn hơn làm lính lác ở mọi nơi. Đúng vậy. Nhưng mà để làm vua một cõi, đôi khi phải đưa ra quyết định vô cùng tàn nhẫn. Tàn nhẫn sao chị? Điểm bùng nổ của chiến lược này nằm ở sự thoái vốn. Tài liệu ghi rất rõ là Vingroup đã cắt bỏ, thoái vốn khỏi các mảng kinh doanh phụ để dồn toàn lực tài chính và con người cho VinFast. Nghe thì mang tầm vóc tập đoàn lớn. Dạ, nhưng nếu áp dụng vào cuộc đời một dân sales forwarder thì nó đau đớn vô cùng. Rất đau, nhưng mà là một cuộc phẫu thuật bắt buộc ấy chị. Đó là lúc mình phải dũng cảm thoái vốn khỏi những khách hàng độc hại, toxic clients. Từ từ đã, anh, khoan, phản đối xíu nha. Thoái vốn tức là cắt đứt hoàn toàn luôn sao? Đúng. Hãy nhìn vào thực tế đi anh. Một bạn sale đang bị áp lực KPI đè nặng từng tháng, bảo họ chủ động từ bỏ một khách hàng dù khách đó phiền phức, nhưng lâu lâu vẫn đi 1-2 chuyến, mang về chút doanh số, nghe nó như tự sát nghề nghiệp vậy. Làm sao biện minh cho cái sự mạo hiểm đó? Mình phải nhìn bài toán này dưới lăng kính của chi phí cơ hội, opportunity cost. Chị thử vẽ lại chân dung một khách hàng độc hại xem. Thì bắt check giá 100 lần mà không đi chuyến nào. Còn nữa, đi được một chuyến thì nợ đọng dai dẳng, sale phải đi đòi tiền nhí đi ăn xin vậy. Ngày nào cũng bị hành hạ bởi tin nhắn hạch sách lúc nửa đêm, bắt ép giảm giá, so kè tưng các lẻ. Công nhận, đó là một cái hố đen hút cạn năng lượng. Chính xác. Cái giá của việc giữ lại khách hàng đó không phải là vài chục đô la lợi nhuận mỏng dính đâu. Cái giá phải trả là toàn bộ sự tập trung, là năng lượng tích cực, là 4 tiếng đồng hồ mỗi ngày bị vắt kiệt. Trong khi 4 tiếng đó đáng lẽ ra phải được dùng để chăm sóc khách VIP. Đúng, để đi tìm đối tác thực sự trân trọng giá trị dịch vụ của mình. Khi hệ thống đang quá tải bởi mấy mối quan hệ độc hại, nó sẽ sụp đổ từ bên trong trước khi kịp thấy bất kỳ lợi nhuận nào. Nghĩa là phải tàn nhẫn. Tài liệu nhấn mạnh sự tàn nhẫn cần thiết đó, phải cắt bỏ không thương tiếc để dồn 100% sinh khí cho cơ hội xứng đáng. Wow, một sự bừng tỉnh thực sự. Nếu khoảnh khắc dám thoái vốn, dám cắt đứt cái đuôi khách hàng động hại vừa rồi khiến tâm trí của những người làm nghề đang nghe cuộc thảo luận này như nhẹ bẫng mi, như trút được gánh nặng ngàn cân, thì đó chính là dấu hiệu của sự chuyển mình. Rất chính xác. Và sự thay đổi tư duy này chính là lý do vì sao việc trang bị vũ khí sinh tồn là không thể trì hoãn. Đừng chần chừ nữa, mọi người hãy đăng ký kênh Đời Sale Logistics ngay lúc này. Đó chắc chắn là một quyết định nâng cấp bản thân đúng lúc. Dạ, đăng ký kênh không chỉ là thao tác click chuột mà là bước đi đầu tiên để kết nối với chiến lược thực chiến. Trước khi chúng ta bước vào bí mật cuối cùng, mảnh ghép quyết định để thực sự đi đường dài trong ngành logistics này. Bí mật cuối cùng đó cũng là mảnh ghép hoàn thiện bức tranh vĩ mô, chính là sức mạnh của đội ngũ. Tài liệu nguồn cho thấy rõ là VinFast không vươn ra thế giới bằng một vài cá nhân kiệt xuất lẻ tẻ. Họ liên tục xây dựng và đào tạo thế hệ lãnh đạo trẻ. Áp dụng vào cuộc chiến cốc tàu cũng vậy. Muốn đi xa, tuyệt đối không thể chơi trò sói cô độc được. Không ai tự làm siêu nhân ôm đồm giải cứu thế giới được đâu chị. Cụ thể, cơ chế hoạt động của đội ngũ kiểu này trong logistics là sao anh? Nó là một mô hình tập thể máu lửa, gắn kết dựa trên việc chia sẻ tài nguyên. Chị hình dung vậy, một người trong team cực kỳ giỏi đàm phán cước tàu đi Mỹ, người khác lại có mối quan hệ siêu sâu rộng với hải quan để gỡ rối giấy tờ. Thay vì giấu nghề làm của riêng thì họ hợp lực lại. Chuẩn,
Họ truyền nghề cho nhau, share cước để cùng kéo volume lên cao. Và cái quan trọng nhất là cơ chế backup, hỗ trợ chéo. À, lỡ một lô hàng của người này rớt bãi lúc nửa đêm, Thì những anh em khác sẵn sàng thức dậy, dùng mạng lưới của mình để xử lý ứng cứu liền. Sự cô đơn trong nghề sale là cái bẫy chết người đó chị. Có một đội hình chiến đấu sau lưng, đó mới là nền tảng vững chắc để vượt mọi cơn bão. một cấu trúc phòng thủ và tấn công quá hoàn hảo. Giờ thì bức tranh đã thực sự trọn vẹn. Mình hãy cùng tạo ra một vòng lặp nha. Quay ngược thời gian lại những phút đầu tiên của buổi thảo luận hôm nay. Chuyến tàu lúc 11 giờ đêm. Đúng rồi, hãy nhớ lại cái tin nhắn lúc 11 giờ đêm, cái booking bị vuột mất chỉ vì đối thủ báo rẻ hơn $5, cùng với sự uất ức và đêm thức chẳng lo sợ. Khi những người làm nghề đã áp dụng trọn vẹn cái tư duy chiến lược này rồi á, khi dịch vụ đã được định vị là sự an tâm tuyệt đối, Khi đã nắm chắc thị trường ngách để không sợ cá mập. khi đã tối ưu được thời gian bằng công cụ tự động no code, và trên hết, có đủ can đảm buông bỏ những khách hàng chỉ rình vắt kiệt mình, thì lúc đó $5 chênh lệch kia không còn là nỗi đau nữa. Nó không những không đau mà nó còn nhẹ bẫng luôn đó anh. Thậm chí nó là một món quà, đó là một cái giá quá rẻ, một cái màng lọc tuyệt vời để loại bỏ ngay lập tức những khách hàng không xứng đáng với giấc ngủ 8 tiếng của một chuyên gia logistics thực thụ. Chấp nhận mất $5 bề nổi để cứu lấy hàng chục giờ căng thẳng, giữ gìn được ngọn lửa đam mê với nghề, đó mới là bài toán kinh doanh đỉnh cao. Rất sâu sắc. Từ chiến lược vươn mình của đế chế xe điện tỷ đô cho đến cuộc chiến sinh tồn hàng ngày của anh em miệt mài săn booking, mọi thứ rốt cuộc đều quy về việc tạo ra và bảo vệ giá trị cốt lõi của chính mình. Trải qua toàn bộ sự soi chiếu hôm nay, nó đặt ra một câu hỏi cuối cùng, một suy nghĩ sâu chuỗi mọi thứ để những người làm nghề thực sự phải trăn trở trong đêm nay. Câu hỏi gì vậy anh? Nếu ngày mai thức dậy, mọi biến động toàn cầu xảy ra và toàn bộ lợi thế về giá cước rẻ biến mất hoàn toàn khỏi thị trường do các cú sốc chuỗi cung ứng, thì giá trị cốt lõi duy nhất còn sót lại, thứ quyền lực vô hình khiến khách hàng nhất quyết không thể rời bỏ hệ thống logistics của bạn, sẽ là gì? Nếu bạn thấy video này hay thì hãy click follow và chia sẻ nhé. Như khách thấy giá tốt thì chốt booking thôi.